My name is Nguyễn Như Hoàng and I am learning in Da Nang University, University of Foreign Language. First of all, I want to introduce something about my country, Vietnam and Vietnamese people. Mời bạn đến với Việt Nam, đất nước của những điều kỳ diệu. Welcome to Vietnam, the country of miracles. Việt Nam, đất nước hàng ngàn năm lịch sử, được tạo hóa ban tặng những phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp, cảnh sắc hùng vĩ, rung động lòng người. Vietnam, the country with thousands years of history, has been endowed with beautiful natural landscapes and majestic views that have taught the hearts of people. Đặc biệt, với những giá trị độc đáo về đa dạng sinh học, văn hóa và kiến trúc, Việt Nam có 8 di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới được UNESCO vinh danh là điểm du lịch tuyệt vời hấp dẫn hàng đầu Đông Nam Á. Especially with unique values of biodiversity, cultural architecture, Vietnam has 8 World Cultural and Natural Heritage Sites which were honored by UNESCO as great tourist destinations in Southeast Asia. Một hạ long kỳ ảo, duyên dáng mộng mơ. A wonderful, charming, romantic Hạ Long Bay. Cổ kính đêm mơ cùng Tràng An danh thắng. Tràng landscape are ancient and poetic. Say đắm lòng người với vẻ kỳ vĩ của phong nha kẻ bàng. Theo chậm. Fascinating people with the beauty of Phong Nha Kẻ Bàng. Hoặc bí ẩn của những đền đài cổ kính nơi thánh địa Lý Sơn. Taciturn, mysterious and ancient temple in Lý Sơn Holy Land. Hoàng thành Thăng Long, thành nhà Hồ, cố đô Huế, những di tích về triều đại hoàng tộc huy hoàng trong lịch sử Việt Nam. Ho Dynasty, Citadel, Citadel are really the royal dynasty in history of Vietnam. Đến Việt Nam, cảm nhận vẻ đẹp thiên nhiên để hiểu hơn về sức sống mãnh liệt và tiềm năng phát triển phong phú, dồi dào của đất nước chúng tôi. Come to Vietnam to feel the natural beauty, to get better understanding about instant vitality and abundant potential of development of our country. Là quốc gia đa sắc tộc với 54 dân tộc anh em cùng chung sống hòa bình. Mỗi dân tộc mang những sắc thái đặc trưng về phong tục, tập quán, lễ hội. Vietnam is a multi-ethnic country with 54 ethnic groups living together peacefully. Each ethnic group has typical characteristics of customs, practice, and categories. Nét hấp dẫn của Việt Nam đến từ nền văn hóa trù phú với những di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận, song hành cùng sự tiếp thu có chọn lọc tinh hoa văn hóa thế giới. The attraction of Vietnam comes from its rich culture, with World Cultural Heritage recognized by UNESCO. It is combined with the same selective precision of the world cultural elite. Và khi đến Việt Nam, không thể bỏ qua nét ẩm thực đặc trưng với món ăn đã trở thành nghệ thuật, thành nỗi nhớ khắc khoải cho những ai xa quê và du khách mỗi dịp ghé thăm. Đó chính When coming to Vietnam, it's impossible to ignore the typical cuisine, with the food that become an art and become a nostalgia for who are far away from home. And tourists every time they visit. diễn biến ngàn năm của thiên đường ẩm thực Việt.
that is a memorable taste of Vietnamese culinary paradise. Đất nước Việt Nam của chúng tôi để cảm nhận mạch sống mãnh liệt của vùng đất này, cảm nhận rằng Let's come to Vietnam to feel the intense life of the country. Chị và tâm hồn của con người nơi đây, cảm nhận vẻ đẹp của những kỳ quan thiên nhiên, di sản văn hóa của dân tộc Việt Nam. To feel the value and soul of people, feel the beauty of the natural wonders and cultural heritage of the Vietnamese people. Và hòa mình vào sự phát triển mạnh mẽ, thần kỳ của một trung tâm kinh tế năng động bậc nhất Đông Nam Á đang vươn mình hội nhập cùng thế giới. Turning the strong and miraculous development of the most dynamic economic center in Southeast Asia, which is striving to integrate with the world. Xin chào cô và các bạn, em tên là Phien, em học ở lớp 17 trường Ngang Quốc tế học 01. Thì tiếp theo em sẽ trình bày số nội dung giống như trên video. If you look at the world map, some countries everybody knows for the right reasons, like Italy for the food and Egypt for the pyramids. But other countries everybody knows for the wrong reasons, like this country for war and this country for poverty. Nếu bạn nhìn vào bản đồ thế giới, một số nước được mọi người biết đến với những lý do đúng đắn, giống như là Ý về những món ăn và Ai Cập là các thiên thủy tháp. Nhưng cũng có một số đất nước được mọi người biết đến với những lý do không hay, như là Syria là chiến tranh và Cộng hòa Nam Phi là sự nghèo đói. Take Vietnam, for example. Every movie, every book, every news article that I read in the last year was about war. The Vietnam War that ended 45 years ago. But what do people do there now? There has to be more than just war. To answer that question, I had to go to Vietnam by myself. And what I saw there was the exact opposite of war. Lấy Việt Nam làm ví dụ thì mọi thước phim, mọi cuốn sách và mọi tin tức tôi đọc được vào năm ngoái đều là về chiến tranh. Chiến tranh Việt Nam đã kết thúc 45 năm trước, nhưng bây giờ mọi người làm gì ở đó? Ở đó có nhiều thứ hơn là chiến tranh. Để trả lời câu hỏi đó, tôi đã tự đi đến Việt Nam và những gì tôi thấy ở đó thì chính xác hoàn toàn là trái ngược với chiến tranh. I saw one told me this, but Vietnam is the second biggest exporter of coffee in the world. In the world, more than Colombia and Ethiopia. And their coffee is unlike any I've ever seen. They drink it with condensed milk, with coconut milk, or sometimes with eggs. And even as a non-coffee drinker, I was shocked by the amazing taste. Tôi đã thấy cà phê. Không ai nói với tôi điều này, nhưng Việt Nam là một nước xuất khẩu cà phê lớn thứ hai trên thế giới, nhiều hơn cả Colombia và Ethiopia. Và cà phê của họ không giống như bất cứ một loại cà phê nào mà tôi từng thấy. Tôi đã thấy họ uống cà phê với sữa đặc cùng với nước cốt dừa, hoặc đôi khi họ uống với trứng. Và thậm chí một người không uống cà phê như tôi cũng đã bị sốc bởi hương vị tuyệt vời đó. And I was even more shocked by their prices. Vietnam turns out is one of the most affordable places in the world for tourists. Hotels just like this one go for $12 a night, and food just like this one can go for $4 a meal. These are prices I have never seen in any other country. Và thậm chí tôi còn bị sốc bởi giá cả ở đó. Việt Nam là một trong những nơi có giá cả phải chăng nhất trên thế giới cho khách du lịch. Khách sạn như vậy chỉ tốn 12 đô trong một đêm, và thức ăn như này chỉ tốn 4 đô trong một bữa. Có những mức giá mà tôi chưa từng thấy ở bất kỳ một quốc gia nào. The next day, I went to another city,
and Vietnam, and saw shops after shop selling custom clothes. Ngày kế tiếp tôi đi đến thành phố khác ở Việt Nam, đó là Hội An, Việt Nam, và tôi đã thấy những cửa hàng nối tiếp nhau bán quần áo cho khách nước đại. Turns out, this cute village is the tailoring capital of the world. You choose the fabric and the style, they measure you, and in 10 hours or less, you become a whole new person. From this to this, from this to this, and this. All for less than $50. The new man may leave for $50 as you walk down the... Thì ra khu phố cổ dễ thương này là thủ đô may mặc của thế giới. Bạn có thể chọn ra loại vải, kiểu cắt, đo đạc và may trong 10 giờ hoặc ít hơn. Bạn sẽ trở thành một con người hoàn toàn mới. Tất cả chỉ dưới $50. The streets of Hoi An, dressed up like $1 million, enjoying the peace and culture of Vietnam, you will realize this is an awesome place with 100 million people. Most of them have a smile on their face, ready to welcome you and share their country with you. Oh, everybody's winning! Everybody's winning! It is unfortunate that most media talks about is the Vietnam War that ended 45 years ago. Nếu bạn đi bộ dưới những con phố của Hội An, nhiều quần áo như là đồ hàng triệu đô la, tận hưởng sự thanh bình và nền văn hóa Việt Nam, bạn sẽ nhận ra đây thực sự là một nơi tuyệt vời với hàng trăm triệu người luôn nở nụ cười trên khuôn mặt của họ để sẵn sàng chào đón bạn và chia sẻ những điều hay của đất nước họ với bạn. Thật không may, hầu hết những phương tiện truyền thông đều nói về chiến tranh Việt Nam, mà cuộc chiến đó đã kết thúc 45 năm trước. This video is not about Vietnam. It's about every country like Vietnam that is known for the wrong reasons. So the next time you look at the world map again, I hope you don't only remember the past, I hope you remember the present. See you next week. Đây không phải là video về Việt Nam, đó là về mỗi đất nước giống như Việt Nam mà tôi biết với những lý do không hay. Vì vậy lần tới khi bạn nhìn lại vào bản đồ thế giới, tôi hy vọng bạn sẽ không chỉ nhớ tới những thứ ở quá khứ mà hãy nhớ đến những điều ở hiện tại. Hẹn gặp lại vào tuần tiếp theo. Number 10, Dalat. Year-round cool weather and idyllic scenery of misty valleys, lush pine trees, and colorful flowers are some of the reasons that Dalat was once used by Vietnamese emperors and French colonials as a summer retreat. Số 10, Đà Lạt. Khí hậu mát mẻ quanh năm cùng với khung cảnh bình dị của thung lũng cùng sương mù, những dải đồng thông xanh tươi, đầy màu sắc hương hoa là một số lý do để Đà Lạt từng là nơi mà các vua chúa Việt Nam và thực dân Pháp sử dụng để làm nơi nghỉ mát. Today, Town in the South Central Highlands of Vietnam is a popular destination for those looking for relief from the heat. Ngày nay, thành phố Duyên Dáng ở vùng cao Nam Trung Bộ Việt Nam này là một điểm đến phổ biến cho những ai muốn tìm kiếm nơi tránh nóng, giảm nhiệt. Walkable city, Dalat is a beautiful scene of French colonial architecture and villas set amid picturesque landscapes. Một nơi được gọi là thành phố đi bộ, Đà Lạt mang lại khung cảnh tuyệt đẹp của kiến trúc, thuộc địa kiểu Pháp và các căn biệt thự nằm giữa những phong cảnh tuyệt đẹp như trên vẽ này.
paper, Bangkok can be described as rice paddies surrounded by limestone cliffs and rock formations. Số 9. Tam cốc. Trên tạp chí, tam cốc có thể được mô tả như những cánh đồng lúa được bao vây bởi vách núi đá vôi và những thành đá được hình thành từ lâu đời. In reality, Bangkok is one of the most breathtakingly beautiful destinations in Vietnam. The best Trên thực tế, Tam Cốc là một trong những điểm đến đẹp ngộ ngột nhất ở Việt Nam. way to explore is by boat, and you can set off on a rowboat that takes you up alongside the lush green paddies and between striking limestone cliffs. Cách tốt nhất để khám phá nơi này là dùng thuyền đi dọc theo những cánh đồng lúa xanh tươi và giữa những vách núi đá vôi đầy ấn tượng. You'll even float through 3 tunnels that run through the mountains, which were carved over time by the river itself. Thậm chí, bạn sẽ men theo dòng sông qua 3 đường hầm chạy qua những ngọn núi đá được chạm khắc bởi chính dòng sông này qua nhiều thời gian. Number 8. Ho Chi Minh City. Lying along the Saigon River near the Mekong Delta in southern Vietnam, Ho Chi Minh City was formerly known as Saigon and served as the capital of South Vietnam during the Vietnam War. Số 8. Thành phố Hồ Chí Minh nằm dọc theo sông Sài Gòn, nằm gần đồng bằng sông Cửu Long ở miền Nam Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh trước kia được biết đến với tên gọi Sài Gòn là thủ đô của miền Nam Việt Nam trong suốt thời kỳ chiến tranh. Today, it is the largest city of the reunified country, offering plenty of reasons to visit, from its blend of historic and modern attractions to vibrant shopping, dining, and nightlife. Ngày nay, đây là thành phố lớn nhất của cả nước sau thống nhất với nhiều lý do để ghé thăm, từ sự pha trộn đa dạng của các điểm tham quan lịch sử và hiện đại cho đến các điểm mua sắm sôi động, ăn uống và tận hưởng cuộc sống về đêm. Number 7. Mekong Delta. Colorful floating markets, fruit orchards, rice paddies, bird sanctuaries, and quaint villages are all what draw many to the Mekong Delta in southwestern Vietnam. Số 7. Đồng bằng sông Cửu Long. Với hình ảnh những chợ nổi đầy màu sắc, những vườn cây ăn quả, các khu bảo tàng chim và những ngôi làng cổ kính, tất cả tạo nên sự thu hút với đồng bằng sông Cửu Long ở vùng Tây Nam Bộ Việt Nam. Vietnam's rice basket, the Mekong Delta is an agricultural region made fertile by the maze of canals and streams fed by the Mekong River. Stretching from the Gulf of Thailand to Ho Chi Minh City, the Delta region feeds more than a third of the country from its rich plantations, rice paddies, and fish farms. Với tên gọi là vựa lúa của Việt Nam, đồng bằng sông Cửu Long là một vùng nông nghiệp được bồi đắp màu mỡ bởi hệ thống mê cung sông ngòi, kênh rạch, suối tràn trịt bắt nguồn từ sông Mekong, trải dài từ vịnh Thái Lan đến Hồ Chí Minh. Đồng bằng này cung cấp lương thực cho hơn 1/3 đất nước với sự dồi dào của những đồng điền, vườn cây, cánh đồng lúa và các trại nuôi cá phong phú.
Number 6, Nha Trang. Located on one of Asia's most beautiful bays off the coast of south central Vietnam, Nha Trang is a popular seaside resort city. Picture Thứ 6, Nha Trang được xác định vị trí trên một trong những vịnh đẹp nhất của châu Á dọc theo bờ biển của Nam Trung Bộ Việt Nam. Nha Trang là một thành phố biển phổ biến về du lịch và nghỉ dưỡng. picturesque mountains, beaches, and lush islands all make it a favorite destination among tourists, Vietnamese, and scuba divers, adorned with resorts. Những ngọn núi, bãi biển đẹp như tranh và những hòn đảo màu mỡ, tất cả tạo nên một điểm đến thú vị, ưa thích cho du khách, người dân Việt Nam và những thợ lặn. Palm trees and a lovely promenade, Nha Trang's beach is its main attraction. Amusement and water parks provide fun for everyone with roller coasters and wave pools. Được tô điểm với những khu nghỉ mát, những hàng cây xanh cho những nơi đi dạo thú vị, bãi biển Nha Trang là điểm đến thu hút chính của thành phố. Những công viên nước và công viên vui chơi giải trí mang đến niềm vui cho mọi người với trò tàu lượn siêu tốc và những hồ bơi tạo sóng. Xin chào cô và các bạn, em là Trần Quốc Bảo của lớp Quốc tế học 01 và sau đây em xin giới thiệu 5 phần còn lại của các điểm đến du lịch ở Việt Nam. Number 5, Sapa. Located in the remote northwest of Vietnam, the mountainous town of Sapa is known for its culturally diverse population, as well as its proximity to incredible scenery. From the town, Thì nằm ở vùng Tây Bắc xa xôi của Việt Nam, thì thị trấn miền núi của Việt Nam được biết đến với dân số đa dạng về văn hóa cũng như là sự gần gũi với những phong cảnh tuyệt vời. there are many organized tours that aid tourists in mountain hikes and exploring the nearby rice paddies and remote villages. These tours present views of beautiful waterfalls and the opportunities to experience the food, customs, and way of life among the local tribes. Từ thị trấn, có nhiều tour du lịch có tổ chức hỗ trợ khách du lịch trong những chuyến đi bộ trên núi và khám phá những cánh đồng lúa gần đó với những ngôi làng xa xôi. Những chuyến tham quan này trình bày quan điểm của thác nước hùng vĩ và cơ hội để trải nghiệm ẩm thực, phong tục và cách sống giữa các bộ lạc địa phương. Number 4, Hue. Situated on the banks of the Perfume River in central Vietnam, Hue once served as the imperial capital of the Nguyen dynasty. Today, the vestiges of this former glorious period are reflected in the city's architecture, culture, and cuisine. Được bảo lạc bên bờ sông Hương ở miền Trung Việt Nam, Thế từng được dùng làm hoàng cung để phục vụ cho các hoàng đế triều Nguyễn. Và ngày nay thì các di tích của thời kỳ vinh quang trước đây được phản ánh trong kiến trúc, văn hóa và ẩm thực của thành phố. Of the city's monuments, the Citadel is the most famous. Once the seat of the Nguyen emperors, the Citadel is a sprawling complex of grand palaces, ornate temples, walls, and gates. Các di tích của thành phố, thành trì là nơi nổi tiếng nhất. Từng là nơi ở của các hoàng đế triều Nguyễn, thành trì là một khu phức hợp rộng lớn với cung điện, đền thờ, tường và cổng. Another important landmark is the city's official symbol, the Chen Mu Pagoda. Và một điểm quan trọng khác là chùa Thiên Mụ, là biểu tượng chính thức của thành phố Huế. Number 3, Hoi An. Located off the coast of the South China Sea, Hoi An is a beautiful old city dating back 2,000 years to the Champa Kingdom. The city's historic architecture, traditional culture, and textiles make it a popular destination in Vietnam. Nằm ngoài khơi bờ biển Đông, Hội An là một thành phố xinh đẹp, cổ kính và có niên đại từ 2.000 năm đến trước thời kỳ Vương quốc Champa. Kiến trúc lịch sử của thành phố, văn hóa truyền thống
The narrow, winding lanes of the old town are lined with beautiful architecture, traditional wooden houses, and hundreds of tailor shops selling clothes, shoes, bags, and souvenirs. Hiện tại trung tâm của Hội An là một không khí phố cổ, đủ cả để đi tản bộ xung quanh một cách rất là dễ dàng. Và các làn đường hẹp quanh của khu phố cổ được lót theo kiểu kiến trúc cũ và đẹp. Có các nhà hàng truyền thống và hàng trăm cửa hàng may mặc quần áo, giày dép, túi xách và đồ lưu niệm. Number 2, Hanoi. As the booming capital city of a reunified Vietnam, Hanoi is an exhilarating blend of Eastern and Western culture. French colonialism is visible through cuisine as well as architecture, particularly in the French Quarter in the Ho Quan Kim district. Hanoi Là thành phố thủ đô đang muốn là một của một Việt Nam thống nhất, Hà Nội là một sự pha trộn tuyệt vời của văn hóa phương Đông và phương Tây. Nét chủ nghĩa thực dân kiểu Pháp có thể nhìn thấy được thông qua các ẩm thực cũng như kiến trúc và đặc biệt là khu phố Pháp ở quận Hoàn Kiếm. Hanoi is packed with incredible temples, and a visit to the 11th century Temple of Literature is a must-do activity. The side-by-side Ho Chi Minh Museum and Mausoleum are also major attractions in Hanoi, and both are striking buildings from the exterior. Hà Nội có rất nhiều ngôi đền đáng kinh ngạc và một chuyến viếng thăm đến Văn Miếu có từ thế kỷ 11 là một hoạt động phải thực hiện khi đến đây. Bảo tàng và làng kiến trúc Hồ Chí Minh ngay cạnh đó cũng là những điểm thu hút chính ở Hà Nội và cả hai đều là những kiến trúc nổi bật từ mọi thấp. Number 1, Ha Long Bay. One of the best-known destinations in the entire country is Ha Long Bay. Its reputation is well-deserved because it is truly beautiful. Ha Long means descending dragons. Một trong những điểm đến nổi tiếng nhất trên toàn quốc chính là Vịnh Hạ Long. Danh tiếng của nó rất là xứng đáng bởi vì nó thật sự rất là tuyệt vời. Which is indicative of the silhouettes of the limestone outcrops that poke out from the water. Day cruises are a spectacular way to experience the beauty of this otherworldly bay and to see as many of the islands as possible. You can go swimming, look for caves to explore, or find some of the more remote, uninhabited islands while cruising through the Ha Long Bay. Hạ Long mang ý nghĩa là một con rồng đã hạ nhỏ xuống mặt đất và nó ám chỉ hình bóng của các loại cây đá vôi nhô ra khỏi mặt nước. Thì du lịch trên biển cũng là một cách rất là ngọn một để mà trải nghiệm vẻ đẹp